Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, như ở video trước mình giới thiệu, sau khi Tiêu Viêm đến Phong Lôi Các, anh ấy đã đại náo nơi đây khiến các cường giả đấu tôn cũng phải kinh ngạc. Càng kinh khủng hơn, trong trận chiến với Phượng Thanh Nhi, Tiêu Viêm còn thi triển ra hai loại hỏa liên với uy lực khác nhau khiến họ cũng phải toát mồ hôi lạnh. Tuy nhiên, sức phòng ngự từ bộ công pháp do Phượng Thanh Nhi thi triển ra cũng khá trâu bò, cho dù ăn trọn đóa Phật nộ hỏa liên của Tiêu Viêm, chiếc chuông bao phủ lấy Phượng Thanh Nhi cũng chỉ rạn nứt mà thôi, phải mất một hồi nó mới vỡ nát. Thế nhưng, khi chiếc chuông kia vỡ nát cũng là lúc Tiêu Viêm hành động. Ngay lập tức, anh ấy liền một chưởng đánh mạnh lên người nữ nhân kia, chấn bay nàng xuống mặt đất. Mặc dù đã bị thương nặng, thậm chí không còn sức chiến đấu, cô ta vẫn không chịu thua và vô cùng ngoan cố. Đang định chiến tiếp thì vô tình, máu của Thiên Yêu Hoàng trong nạp giới của Tiêu Viêm lại bất chợt phá không bay ra. Rất nhanh, Tiêu Viêm đã cất nó đi, thế nhưng cảm nhận được giọt máu có chung huyết mạch Thiên Yêu Hoàng, Phượng Thanh Nhi đã liền nhận ra. Ngay lập tức, nàng liền ép Tiêu Viêm giao nó ra để nàng kiểm tra, thế nhưng Tiêu Viêm nhất quyết không chịu. Cuối cùng, sau một hồi phân bua, Tiêu Viêm đã quyết định để Phượng Thanh Nhi thi triển thần thuật kiểm tra lên người mình để tìm ra giọt máu kia. Đáng tiếc, sau khi kiểm tra, cô ta lại không phát hiện trên người Tiêu Viêm có máu của Thiên Yêu Hoàng. Bởi thế, cô ta liền nói lời xin lỗi với Tiêu Viêm, đồng thời, đúng như hẹn ước, hiểu lầm của Tiêu Viêm với Phong Lôi Các cũng đồng thời được xóa bỏ. Còn đại hội tứ các nó cũng không thể tiếp tục cử hành được nữa, danh hiệu đệ nhất vẫn thuộc về Phượng Thanh Nhi của Phong Lôi Các. Xong chuyện, Tiêu Viêm cũng đi theo Phong Tôn Giả và Mộ Thanh Loan cùng Lâm Diễm cưỡi trên lưng một con cự ưng và bay đi. Thế nhưng, sau khi Tiêu Viêm rời đi, Lôi Tôn Giả đã liền nói Phượng Thanh Nhi về nói với người trong tộc đến bắt anh ấy. Theo lời của lão ta, nếu không phế được Tam Thiên Lôi Động của Tiêu Viêm, vậy thì chỉ có thể ra tay diệt trừ mà thôi. Không lâu sau, trên lưng cự ưng, đi xa khỏi Phong Lôi Các, Tiêu Viêm mới khẽ phun ra một ngụm máu tươi. Sau đó, anh ấy chậm rãi đem giọt máu của Thiên Yêu Hoàng chậm rãi xuất ra. Thì ra, lúc trước Tiêu Viêm đã dùng dị hỏa che giấu. Bởi thế, nữ nhân kia mới không thể tìm ra được. Nhìn màu sắc của giọt máu này, mọi người phỏng đoán ít nhất đây cũng phải là cường giả cấp bậc đấu tôn. Chính vì thế, mọi người đều phải giữ bí mật. Tuy nhiên, trong lúc mọi người còn đang lặng yên theo dõi thì sau lưng Tiêu Viêm, cỗ năng lượng Thiên Yêu Hoàng bên trong đuôi cánh cũng đã bắt đầu khiến anh ấy thống khổ. Bởi thế ngay lập tức Tiêu Viêm cũng phải tiến hành áp chế nó lại. Thế nhưng, cỗ năng lượng từ giọt máu Thiên Yêu Hoàng quá cuồng bạo, nó khiến Tiêu Viêm phải rất khó khăn và đau đớn mới có thể tạm thời áp chế. Đến khi áp chế thành công, Tiêu Viêm liền tiến hành luyện hóa nó và hấp thu năng lượng. Quá trình này chẳng khác nào Tiêu Viêm cùng nó chiến đấu. Cuối cùng, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công. Sau lưng, đôi cốt sực cũng liền dang rộng. Nhìn thấy Thiên Yêu cốt sực, mọi người kinh hãi. Còn Tiêu Viêm, sau khi thành công, anh ấy liền gầm lên một tiếng vang vọng khắp trời. Trong thanh âm tựa hồ còn có tiếng rồng ngâm đi kèm. Thấy thế, Phong Tôn Giả cũng phải khen ngợi tên tiểu gia hỏa này. Tuy nhiên, sau khi nhìn lại, Tiêu Viêm mới phát hiện đôi cánh của mình đã tiến hóa. Vừa khi vẫy nhẹ đã có cuồng phong nổi lên, điều này khiến Tiêu Viêm kinh ngạc. Rất nhanh, anh ấy cũng nhanh chóng thu hồi cốt sực sau lưng lại. Thấy thế, Phong Tôn Giả liền hỏi Tiêu Viêm về nơi ở hiện tại của Dược lão. Thế nhưng, nghe vị lão nhân kia hỏi thế, hai tay Tiêu Viêm bất chợt nắm lại. Theo lời Phong Tôn Giả, năm đó, Dược lão gặp chuyện ông lại không ở chung một chỗ. Đến khi trở về, ông chỉ nghe Hàn Phong nói Dược lão trong lúc luyện đan bị cắn trả đã tự bạo mà qua đời. Ông có đến gặp Hàn Phong nhiều lần. Đáng tiếc, tên kia lại không nói cho ông biết. Không lâu sau thì tên kia rời khỏi Trung Châu. Điều này làm ông dấy lên nghi hoặc. Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu, anh ấy liền nói cho Phong Tôn Giả biết lão sư đã bị Hàn Phong hãm hại. Biết tin này, Phong Tôn Giả giống giận, phong lôi trên người cũng bạo phát. Ông không thể ngờ Hàn Phong lại nhận tâm đến thế. Nghe Phong Tôn Giả nhắc đến Dược Trần, Mộ Thanh Loan liền nhớ tới các vị chủ tên Dược Trần, người đã sáng lập ra Tinh Vận Các, nàng kinh ngạc vô cùng. Nghe thấy thế, Tiêu Viêm cũng trợn mắt há hốc mồm. Nhìn mọi người như vậy, Phong Tôn Giả cũng kể lại, năm xưa ông cùng Dược lão đã cùng nhau lập ra Tinh Vận Các, thế nhưng Dược lão lại không thích làm mấy việc này nên đã để cho ông trưởng quản. Suốt nhiều năm mất tích, vị trí các chủ vẫn để nguyên ở đó, chờ Dược lão trở về. Đến đây, ông tức giận, ông thề sẽ bắt Hàn Phong phải đền mạng. Nghe thế, Tiêu Viêm liền lấy bình ngọc và để linh hồn Hàn Phong ra bên ngoài. Thấy Hàn Phong, vị lão nhân kia vô cùng tức giận. Thấy vậy, Hàn Phong sợ hãi, hắn ta liền đổ hết tội cho hồn điện. Nghe cái tên hồn điện xuất hiện, biết tin Dược lão bị hồn điện giam giữ, Phong Tôn Giả tức giận, ông cũng kể lại chuyện mình cùng Dược lão từng cùng hồn điện giao thủ cho mọi người cùng nghe. Cuối cùng, trao đổi một hồi, Phong Tôn Giả quyết định sẽ cùng Tiêu Viêm tới Đan Tháp tham dự đại hội luyện đan, đồng thời tìm kiếm cơ hội để thu được Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Và liệu rằng ở đại hội lần này, Tiêu Viêm sẽ đạt được thành tựu gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!